Vừa nãy thì tôi có hướng dẫn các bạn cách lưu file flash về hoặc là lấy lên gốc file flash. Vì bây giờ thì tôi sẽ hướng dẫn các bạn chi tiết hơn về cách đăng cái flash này lên diễn đàn Việt Designer hoặc là bất cứ diễn đàn nào mà có hỗ trợ về flash. Thì các bạn cũng đã thấy tôi có demo một cái flash như thế này. Đây là flash mà hồi nãy tôi vừa hướng dẫn các bạn lấy nó đây. Thì rất là đơn giản thôi. Các bạn nhìn vào cái khung soạn thảo của diễn đàn của chúng ta, các bạn sẽ thấy đây là các khung soạn thảo. Các bạn để ý cái icon flash này nha. Đây là cái thẻ tràn flash. Các bạn khi mà muốn tràn flash, các bạn có thể nhấn vào đây. Khi nhấn vào thì nó sẽ cho các bạn một cái cặp thẻ BB code sẵn để tràn flash. Có định dạng như thế này đây. Có cái này thì các bạn cũng có thể tự gõ ra, không cần phải ấn vào đây cũng được. Flash đầu, thẻ mở đầu và thẻ kết thúc. Thì cái việc đơn giản tiếp theo, các bạn chỉ việc đơn giản là copy cái link flash vào. Các bạn có thể là copy cái link flash có sẵn rồi, hoặc là các bạn có thể save lưu về và up nó lên host nào đó có hỗ trợ đường dẫn, cái đường dẫn link trực tiếp như thế này nè, có cái đuôi là .swf này nè. Các bạn copy đây, nhưng mà các bạn lưu ý một điều quan trọng, đó là khi mà các bạn copy vào thì các bạn phải xóa cái link đó đi. Xóa lên đây có nghĩa là các bạn có thể các bạn có thể copy tất cả luôn cũng được, hoặc là copy chỉ đường link thôi. Tại vì cái đường link các bạn thấy rõ là màu đỏ, nó không như màu đen như là cái chữ flash đây nè. Thì các bạn sẽ gỡ bỏ link, có nút gỡ bỏ link đây nè. Đó, gỡ bỏ link. Và quan trọng nữa là tiếp theo đó là loại bỏ định dạng, có nghĩa là xóa cái format đi. Thực ra các bạn nhìn thấy này đây, thực ra là nó chưa có xóa format đâu. Để kiểm tra các bạn có thể ấn vào đây, thì các bạn có thấy là nó kích thước này nọ, nó còn kích thước nè. Quay lại đây, đó, các bạn sẽ thấy nó nhỏ xíu lại nè. Bởi vậy các bạn cũng phải xóa định dạng nó đi. Có nghĩa là khi các bạn copy cái link flash vào cái thẻ BB code của flash này, thì thứ nhất các bạn phải gỡ link nó ra. Thứ hai là các bạn xóa định dạng. Sau khi hoàn thành xong hai cái bước này, các bạn chỉ đơn giản là cái ấn gửi. Vâng, thế là xong, đơn giản như vậy thôi. Thì tôi sẽ ví dụ luôn cho các bạn xem. Nếu mà các bạn copy cái link mà các bạn không xóa link hoặc là không xóa định dạng thì sẽ như thế này đây. Tương tự tôi sẽ ấn vào thẻ flash này và copy đường dẫn. Tôi không xóa cái xóa link và cũng không xóa format, xóa định dạng của nó, và tôi ấn gửi luôn. Nó sẽ lỗi như thế này đây, nó sẽ không hiện ra flash. Tôi sửa lại. Đầu tiên là xóa format và gỡ link. Đó, như thế này đây. Lưu lại. Đó, bây giờ là hết lỗi rồi. Rất là đơn giản. Các bạn có thể tràn nhiều file flash cùng một lúc vào một bài đăng. Ví dụ như tôi lấy một cái flash trên diễn đàn. Đây là một cái banner quảng cáo trên diễn đàn của chúng ta, ở cái dạng là flash. Các bạn dễ dàng nhìn thấy cái tên và cái đuôi định dạng đó nè.
định dạng là SWF. Thì bây giờ tôi muốn chèn thêm một cái flash trong cái bài đăng này, tôi sẽ lại ấn vào cái thẻ flash này và copy cái đường link flash ra, và cũng phải xóa định dạng và xóa link, xóa định dạng. Các bạn lưu ý nha, nút xóa định dạng ở đây, bật nút xóa lên đây và ấn lưu lại. Đó, bây giờ là các bạn đã có hai file flash cho một bài đăng, rất là đơn giản. Cảm ơn các bạn đã xem video này.